Bạn có bao giờ tự hỏi, liệu những câu chuyện về Đại Hồng Thủy, trận lũ hủy diệt gần như toàn bộ sự sống, chỉ là truyền thuyết hay nó thực sự từng xảy ra? Không chỉ trong Kinh Thánh, không chỉ trong thần thoại Hy Lạp, Ấn Độ, Trung Hoa hay văn hóa Maya, mà gần như mọi nền văn minh cổ đại trên thế giới đều có câu chuyện về một trận lũ quét sạch nhân loại. Đây không thể là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Có thể nào hàng ngàn năm trước, trái đất đã thực sự trải qua một thảm họa nước dâng toàn cầu? Hãy cùng tôi khám phá một hành trình kéo dài hàng chục ngàn năm, nơi mà sự thật lịch sử, khoa học và truyền thuyết hòa trộn vào nhau, tạo thành một bức tranh đáng sợ về số phận của nhân loại. Chào mừng bạn đến với Tò mò Trưa, nơi những bí ẩn về vũ trụ, khoa học và lịch sử nhân loại được kể lại bằng những câu chuyện khiến bạn vừa kinh ngạc vừa lạnh sống lưng. Đừng quên nhấn like, đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu tiếp theo, bởi những gì bạn sắp nghe có thể khiến bạn đặt lại câu hỏi về cả lịch sử loài người. Để bắt đầu, hãy quay ngược thời gian khoảng 12.800 năm trước vào cuối kỷ băng hà. Thế giới khi đó không giống hôm nay, những tảng băng khổng lồ dày hàng km bao phủ gần hết Bắc Mỹ, Bắc Âu và nhiều vùng châu Á. Mực nước biển thấp hơn hiện tại hơn 100 mét. Những vùng đất mà bây giờ chìm dưới biển như eo biển Bering, nhiều đảo ở Đông Nam Á, khi đó là những cánh đồng, rừng rậm và là nơi con người sinh sống. Nhưng rồi, một điều gì đó đã xảy ra. Các nhà khoa học gọi nó là sự kiện Younger Dryas. Nhiệt độ trái đất vốn đang ấm dần lên, đột ngột giảm mạnh. Nhưng chỉ sau đó không lâu, một biến động dữ dội đã khiến băng tan cực nhanh. Hàng ngàn tỷ tấn nước đổ ao xuống đại dương, làm mực nước biển toàn cầu dâng cao trong thời gian cực ngắn. Điều gì đã gây ra sự tan chảy đột ngột này? Có giả thuyết cho rằng một thiên thạch khổng lồ đã lao xuống khu vực nay là Canada, tạo ra sức nóng khủng khiếp và làm tan chảy băng ngay lập tức. Giả thuyết khác cho rằng hoạt động núi lửa dữ dội dưới lòng biển đã làm nóng dòng hải lưu, phá vỡ cân bằng khí hậu toàn cầu. Dù nguyên nhân nào, kết quả vẫn giống nhau. Biển dâng, sóng thần cao hàng trăm mét cuốn qua lục địa, quét sạch toàn bộ sự sống ở những vùng thấp hơn. Hãy thử tưởng tượng bạn đang sống ở một ngôi làng ven sông, cách xa biển hàng trăm km, và đột nhiên một bức tường nước cao như tòa nhà 40 tầng ập đến, cuốn phăng mọi thứ. Không có thời gian để chạy, không có nơi nào để trốn. Điều đáng kinh ngạc là câu chuyện về một trận lũ toàn cầu xuất hiện gần như ở mọi nền văn minh cổ. Trong Kinh Thánh, đó là câu chuyện của Noe, người đóng một con thầu khổng lồ để cứu gia đình và động vật. Trong thần thoại Sumer, đó là Ziusura, người sống sót nhờ một con thuyền do thần Enki mách bảo. Trong thần thoại Ấn Độ, đó là Manu, được thần Vishnu báo trước để xây thuyền. Người Hy Lạp kể về Deucalion và Pyrrha. Người Maya kể về một cơn mưa kéo dài nhiều ngày, dìm chìm cả thế giới. Thậm chí ở châu Phi, châu Úc và cả các bộ lạc ở Bắc Mỹ cũng tồn tại truyền thuyết tương tự. Làm sao mà những dân tộc sống cách nhau hàng ngàn km, chưa từng gặp mặt, lại kể câu chuyện giống nhau đến vậy? Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đây là ký ức tập thể của nhân loại về một thảm họa có thật, được truyền miệng qua hàng ngàn năm rồi trở thành huyền thoại. Và không chỉ có lời kể, khảo cổ học đã tìm thấy những bằng chứng đáng sợ. Ở Thổ Nhĩ Kỳ, thành cổ Göbekli Tepe được xây dựng hơn 11.000 năm trước, ngay sau sự kiện Younger Dryas, có những khối đá khắc hình sóng, thiên thạch và động vật biến mất sau kỷ băng hà. Ở vùng Biển Đen, các nhà khoa học phát hiện dấu tích của những khu định cư cổ nằm sâu dưới đáy biển, cho thấy khu vực này từng là đất liền trước khi bị nhấn chìm. Ở Ấn Độ, dưới vịnh Cambay, có tàn tích của những thành phố cổ đại bị ngập dưới hàng chục mét nước. Một số nhà khoa học thậm chí cho rằng câu chuyện Đại Hồng Thủy còn liên quan đến sự biến mất của nền văn minh tiền sử mà chúng ta chưa hề biết. Giả thuyết này nói rằng trước khi biển dâng có thể tồn tại những thành phố ven biển lớn, nhưng tất cả đã bị cuốn trôi và bằng chứng còn lại giờ nằm sâu dưới đáy biển, nơi chúng ta chưa thể khảo sát hết. Nhưng trận Đại Hồng Thủy không chỉ dừng ở việc biển dâng. Khi hàng ngàn tỷ tấn nước tràn vào đại dương, nó làm thay đổi dòng chảy hải lưu toàn cầu, khiến khí hậu biến động mạnh. Nhiều loài động vật không kịp thích nghi đã tuyệt chủng, trong đó có vai ma mút, thổ răng kiếm và nhiều loài khổng lồ khác. Với con người, đây là thời kỳ sống sót cực kỳ khó khăn.
Nhiều nhóm người bị diệt vong, chỉ những cộng đồng ở vùng cao hoặc có khả năng thích nghi mới sống sót để tiếp tục lịch sử loài người. Hãy thử tưởng tượng lại, trời mưa không ngừng suốt nhiều ngày, mặt đất rung chuyển bởi động đất, núi lửa phun trào do áp lực thay đổi, và xa xa, một bức tường nước khổng lồ đang tiến đến với tốc độ hàng trăm km/h. Mọi thứ bạn từng biết, nhà cửa, ruộng vườn, gia đình, bạn bè biến mất trong chỉ một buổi chiều. Đây không còn là câu chuyện thần thoại để trẻ em nghe trước khi đi ngủ. Đây là ký ức sinh tồn khắc sâu vào DNA của nhân loại. Và câu hỏi đáng sợ nhất, liệu điều này có thể xảy ra lại nữa không? Câu trả lời là có. Băng ở Greenland và Nam Cực đang tan với tốc độ nhanh hơn dự đoán. Chỉ cần một phần nhỏ trong số đó tan chảy, mực nước biển có thể dâng thêm vài mét, đủ để nhấn chìm toàn bộ các thành phố ven biển như New York, Tokyo, Thượng Hải hay thành phố Hồ Chí Minh. Và nếu kịch bản tan chảy hàng loạt xảy ra, một đại hồng thủy mới có thể tái diễn, lần này là do chính con người góp phần tạo ra. Những truyền thuyết cổ xưa có thể chỉ là câu chuyện, nhưng đôi khi câu chuyện là lời cảnh báo từ quá khứ. Chúng ta không thể chắc chắn liệu trận lũ toàn cầu đã từng xảy ra chính xác như thế nào, nhưng chúng ta biết rằng thiên nhiên đủ sức quét sạch mọi thành tựu của loài người chỉ trong một khoảnh khắc. Và nếu ngày đó đến, chúng ta sẽ làm gì để sống sót? Nếu bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về giả thuyết đại hồng thủy, những bằng chứng khảo cổ dưới đáy biển và sự thật phía sau các truyền thuyết, hãy like, đăng ký và chia sẻ video này. Đừng rời mắt, bởi những gì bạn sắp khám phá tiếp theo có thể sẽ thay đổi cách bạn nhìn về lịch sử loài người.